thì có một bài hát mà đánh dấu lần đầu tiên tập đoàn này có một trụ sở ở nước ngoài, đó là Nhật Bản. Thì nhạc sĩ Dương Cầm đã phối khí hai ca khúc. Một là bài hát gọi là Hay Vô Đối của Việt Nam, một sáng tác của nhạc sĩ Trịnh Công Sơn có tên gọi là Diễm Xưa, và cảm hứng từ Kitaro với lần nữa anh Ngọc Anh và Vân Mai. Và chúng tôi sẽ trình bày bài Diễm Xưa theo một cách hơi khác, hơi 30 năm. Và quý vị hãy cùng lắng nghe và hãy cho những tràng vỗ tay nồng nhiệt dành cho anh Dương Cầm và mọi người. Cảm ơn rất nhiều. Mưa vẫn mưa bay.
trên tầng tháp dài tay em ấy thoáng mát tranh sao nghe lá thu mưa gieo mòn gót nhỏ đường dài hun hút cho mắt thêm sâu. Các nghệ sĩ vũ công và dàn nhạc, một lần nữa xin dành một tràng vỗ tay cho chặng đường tuyệt vời mà CMC, tập đoàn công nghệ CMC đã đạt được. Và chúng tôi đã truyền tải qua ca khúc Diễm Xưa và được truyền cảm hứng từ một phần nhạc của Kitaro. Xin cảm ơn các bạn rất nhiều.